So this is the first night we in Nha Trang. We just arrived today. We check in the hotel and now we have out for dinner. Cái đó là cái gì vậy? Dạ, sữa kem ạ. Sữa kem. Dạ vâng. Sữa đặc vậy? Dạ, sữa này thôi nhưng mà em không biết cái này là chủ người ta pha. Oh. It's already ruined. What is that? Strawberry mango ice cream. Nice. So here we have reached to the Nha Trang night market. Mình đã tới chỗ chợ đêm của Nha Trang ở đây. Crazy traffic here. Cái này là cái gì vậy bà? Con 10.000 ly ngon đó. Bánh bòn bon 10.000 một ly ha. Đi có một ly nha. Dạ, cảm ơn. The bonbon cake, I don't know what it is. I try it. Ok, bây giờ mình thử chè nha, mà đi một vòng rất là mệt. We do a lot of walking and it's too hot. Now we end up trying the ice chè dessert. A lot of ice. Oh, you got a lot of ice. That's good. We all come sit down, relax, enjoy dessert and everything here. I sweat right here. Look at here. After a long walk. Nóng nực quá. Ăn ly chè đã thì. After the night market, we're still hungry. Gonna try this for myself. It's good. Dragon fruit is good. Thanh long màu đỏ này nè, dễ ăn quá à. Ngọt luôn á. Nghĩ mà đi bộ nhiều quá khát nước đó, cho nên ăn rất là đã. I'm thinking after a long walk, I'm thirsty, so that's why I have the dragon fruit. It's so good. Now I try the mango. This is the mango here. I like it. I'm telling you, I like it. Go. Đi luôn. So this is the car that I'm gonna jump on. Electric car. They get us to back to the hotel. It costs 50k for 3 of us. So it's my turn to get on right now. This is the driver. Hello, welcome to Nha Trang. He's so nice. Bye. Bye. So we ride this car, come back to our hotel. Bây giờ đi kiếm quán nem nướng ăn. Tối nay là tối thứ hai trong Nha Trang. This second night in Nha Trang and we end up looking for a place to have a dinner. This is the Đàng Quang Nguyên. This is nem nướng real pork.
lạ quá. Mấy cái này ăn tại chỗ luôn, rất ít ít. That is small. So this is all the food we can eat. Try it right here. Red bean, Sticky rice yeah. and this Green one bean, yeah. green bean. Very good. Bây giờ mình đi kiếm nước uống. We're looking for some drink. So this is what they have here. Đây. Khát nước rồi, bây giờ kiếm nước ở sinh tố nha. Cái đó là cái gì? Là sữa. Sữa tươi nè. Sữa đặc hả? It's a condensed milk. I try to find out what it is. And that, cái này là cái gì? Cái này sữa chua. Oh, yogurt. Condensed milk yogurt with a combination of fruits. So alright, it's my turn. So this is a combination of multiple fruits and the combo. They have condensed milk, yogurt, and ice on top of the bowl of fruits. So I'm gonna try it out. It feels so fresh. Ngon lắm. Tại vì cái trái cây này rất là lạnh, nước đá lạnh rất là lạnh. Tan với cái sữa đặc với cái yogurt đó, nó không có ngọt lắm. Cái yogurt nó chua đâu, nó làm cho cái nước này rất là dễ ăn. Thời tiết nóng nực cái này là thích hợp nhất luôn á. Ở đây là gỏi khô bò. So this is gonna be beef salad. So we're gonna try this out. So right here. Right at the corner. So this is the fish sauce.